Nay ông công ông Táo anh em nhá. Ông công ông Táo ơi, kính chúc anh em qua một năm cũ sang năm mới làm ăn cái gì thuận lợi nhá. Làm lễ để các cụ sang năm phù hộ độ trì cho. Ba cụ chấp vàng vừa đi phóng sinh anh em nhá.